Người dân đi rừng phát hiện và quay được video hai sinh vật có nọc độc nhất hành tinh đang đối đầu nhau trong một trận chiến không khoan nhượng, rắn hổ mang đen và rắn đuôi chuông. Cả hai đều căng mình sẵn sàng tấn công, thân hình uốn lượn như những đường roi chết người. Rắn đuôi chuông liên tục rung đuôi, phát ra âm thanh cảnh báo rợn người, trong khi hổ mang đen lặng lẽ tiến tới, đôi mắt sắc lạnh như dao. Bất ngờ, rắn đuôi chuông lao tới trước, tung cú cắn hiểm hóc, nhưng hổ mang đen né được, rồi phản đòn bằng một cú mổ cực nhanh, cặp nanh cắm phập vào gáy đối thủ. Chất độc lan nhanh trong cơ thể rắn đuôi chuông khiến nó mềm ngoặt, chỉ còn quằn quại yếu ớt trên cát nóng. Không chần chừ, hổ mang đen bắt đầu nuốt con mồi từ đầu, từng chút một, cho đến khi toàn bộ cơ thể rắn đuôi chuông biến mất trong bụng nó. Trận chiến kết thúc và kẻ sống sót lạnh lùng trường đi, mang theo chiến lợi phẩm nặng nề trong bụng, một minh chứng cho sức mạnh tuyệt đối của kẻ săn mồi đỉnh cao.